Chào các bạn, trước mắt các bạn chính là hộp sản phẩm Transformer. Và đây là một sản phẩm tôi không có mua mà một người bạn cho tôi mượn để review. Và một sản phẩm này có tên là The Tyrant. Và tất nhiên đây chỉ là một cái tên để né tránh cái bản quyền mà thôi. Như các bạn thấy thì nó chính là nhân vật rất là quen thuộc đối với chúng ta. Nếu như bên Autobot khi nhắc đến thì phải là Optimus hoặc là Bumblebee, thì bên Decepticon khi nhắc đến thì chắc chắn phải là Megatron. Và đây chính là nhân vật Megatron của chúng ta. Và các bạn xem cái hình ở đằng sau nè, nó sẽ là một dạng robot và sẽ chuyển hóa thành một chiếc xe tăng. Kỳ lạ lắm phải không các bạn? Vì ở trong G1 Megatron sẽ biến thành một khẩu súng, hoặc là ở trong movie nó sẽ biến thành một dạng xe tăng, nhưng mà dạng xe tăng nó cũng khác với cái xe tăng này các bạn ạ. Thì đây chính là cái tạo hình của nó ở trong phim Transformer IDW. Và trong cái phần Transformer IDW nó sẽ có nhiều cái phần nhỏ nữa. Và cái phần nhỏ mà cái chú Megatron này xuất hiện nó chính là Storm Riser Megatron. Đây là cái tạo hình của nó ở trong đó. Và thú thực với các bạn thì tôi có biết cái gì đâu. Thật sự xem trọn bộ thì chỉ có Transformer movie mà thôi, tức là phim chiếu rạp của Michael 7 đó các bạn. Còn những cái phần phim khác như là G1 hay là IDW này nọ thì hoàn toàn không xem tới, cho nên tôi không biết. Tôi chỉ tìm hiểu sơ sơ như thế thôi. Còn nếu như các bạn muốn biết hơn về nó thì các bạn hãy tìm hiểu nhé. Và mẫu sản phẩm này của cái hãng Factory đây, và các bạn nhìn cái hộp nè, nó khá là nhỏ phải không? Thì con robot của chúng ta, con Transformer của chúng ta cũng nhỏ xíu thôi chứ không có to. Và đó là cái đặc tính của cái hãng này đó các bạn, chuyên làm những mẫu sản phẩm nhỏ xíu xìu. Và tuy nó nhỏ thôi nhưng độ tuổi dành cho nó không nhỏ các bạn nhé. Phải trên 15 tuổi trở lên mới được chơi. Rồi còn gì nữa không nào? Có cái mã nữa nè. Khi chúng ta chụp cái mã code này lại thì nó sẽ hiện thông tin này nọ lên cho chúng ta biết. 1.150.000 cho một sản phẩm này. Và bây giờ chúng ta hãy xem một sản phẩm các bạn nhé. Trước tiên hết là cái bản hướng dẫn của chúng ta, cũng đơn giản thôi. Rồi ok, để qua một bên nhé. Và bên trong hộp của chúng ta sẽ có hai cái khay. Một cái khay là đựng cái con Megatron và kiếm vũ khí này nọ của nó. Và một cái khay nữa là đựng những cái bạc. Những cái bạc này chính là những cái bạc thể hiện cái con Megatron ở dạng G1. Một tí thì tôi sẽ thể hiện cho các bạn xem nhé. Và đây là tất cả những gì nằm ở trên cái khay màu đen tôi giới thiệu đó các bạn. Khi ở trong hộp thì nó được để sẵn ở cái dạng robot rồi. Tuy nhiên từ robot Tran thành dạng xe tăng thì nó sẽ có một chút khó khăn hơn so với từ dạng xe tăng Tran lại thành dạng robot. Cho nên tôi để ở cái dạng này để Tran thành robot cho dễ thao tác và để các bạn dễ nhìn thấy các bước thao tác của tôi. Và có thêm cái phần vũ khí này nọ nữa, súng, kiếm và một cái đầu thay thế như thế này. Ok nhé, để qua một bên. Còn đây là cái dạng xe tăng của chúng ta, cái thiết kế ở trong IDW Transformer, một chiếc xe tăng. Và đáng tiếc rằng cái dạng này nó không có cái bánh. Nếu như nó là một cái dạng bánh xích, một cái chi tiết là thể hiện bánh xích và có thể đẩy được thì nó sẽ hay hơn rất là nhiều. Nhưng một phần có thể là do cơ chế ráp của nó và một phần là do nó nhỏ quá, cho nên không thể nào làm dạng bánh xích được. Nhưng nếu không có bánh xích thì nên cho chúng ta thêm những cái bánh xe tròn ở dưới này nè các bạn. 1 cái, 2 cái, 3 cái, 4 cái, để cho khi chúng ta để xuống mặt đất có thể di chuyển được. Và một phần nữa là để cho nó không có bị chày sơn các bạn. Nếu như là cái dạng bánh xích này mà chúng ta để xuống đất thì nó sẽ rất dễ chày sơn. Và có thể cái hãng này không để bánh xe là tại vì nó đã xác định rồi, đây là dành cho 15 tuổi trở lên chứ không phải là cháu lên 3 để mà có thể đẩy chạy un trên mặt đất được. Ok, đó là như thế. Và cái dạng xe này cầm trên tay nó cũng cứng cáp lắm các bạn. Nhỏ xíu thôi nhưng mà khi cầm trên tay thì chất liệu của nhựa đó khá là cứng cáp và khá là ổn định. Mặc dù rằng trong quá trình thao tác chuyển dạng thì có cảm giác sợ một chút, nhưng mà cứ yên tâm đi, nhựa rất là tốt. Và bây giờ không dòng dài nữa, tôi sẽ chuyển thể nó thành dạng robot, các bạn hãy xem cùng tôi nhé. Trước tiên hết thì chúng ta phải tách cái phần này ra nè. Đây, cái phần ụ súng của chiếc xe tăng đó các bạn. Mở lên như thế này và chúng ta sẽ bung cái phần tay này ra. Bung ra và chúng ta sẽ tháo cái súng rời ra như thế này.
tôi sẽ chuyển cây súng nó trước nhé. Đây, bẻ xuống và xếp vào, bên đây xếp vào. Như thế là thành một cây súng của Megatron rồi, để qua một bên. Và tiếp đến chúng ta sẽ xử lý tiếp nhé. Trước tiên hết là chúng ta sẽ mở cái phần này ra. Mở ra như thế này nè các bạn. Ok nha. Rồi hai cái phần bánh xích đằng trước nè, chúng ta sẽ bẻ ra sau như thế này. Bẻ ra sau như thế này. Và tiếp đến chúng ta sẽ xoay ra đằng sau nhé. Chúng ta sẽ chỉnh các vị trí lại. Chỉnh lại. Và cái phần này nè các bạn, chúng ta mở ra để xoay cái phần đầu nó lên như thế này. Ok, rồi. Để như thế. Sau đó chúng ta sẽ nâng cái phần này lên nè các bạn. Cái phần ụ súng của nó nè, nó sẽ trở thành cái phần tay. Và chúng ta sẽ xoay qua các bạn nhé. Xoay như thế này. Và bên đây cũng vậy, chúng ta sẽ xoay qua. Và tiếp đến là chúng ta sẽ xếp nó lại. Đấy, thấy không? Như thế là xong rồi nè. Và chúng ta sẽ bóp vào. Rồi, chúng ta đã chuyển thể xong cái phần thân của nó rồi. Và tiếp đến là cái phần này. Cái phần bánh xích trước nè các bạn. Chúng ta sẽ mở cái phần này ra nhé. Do nó khá nhỏ cho nên các bạn khá là khó thấy. Chúng ta sẽ trượt nó ra như thế này. Và bên đây là tôi đã trượt rồi nè. Còn bên đây thì tôi chưa trượt. Các bạn thấy không? Nó sẽ có sự khác biệt về cái hình dáng của nó. Và tiếp đến thì ta sẽ xoay vào và xếp lên. Ở ngay đây nó sẽ có một cái chốt. Và ngay đây nó sẽ có một cái khe. Và chúng ta để vào đúng cái vị trí là ok thôi. Tương tự bên đây cũng vậy. Ta sẽ trượt ra và xếp vào và bẻ lên, tương tự như bên kia. Rồi, như thế là xong cái phần thân trên của nó các bạn nhé. Và tiếp đến là tới cái phần chân của nó. Phần chân của nó đây là phần bánh xích sau của xe tăng nè. Chúng ta sẽ bung tách nó ra, hai mảng riêng biệt. Đây, tách ra. Và tiếp đến ta sẽ trượt nó ra các bạn nhé. Trượt ra như thế này. Đấy. Và tiếp đến là cái phần này. Cái miếng này nè, chúng ta sẽ bóp vào, giữ chặt lại. Và chúng ta sẽ bẻ cái phần bàn chân nó ra. Và chúng ta sẽ trượt cái này lên, cái phần giáp gối của nó. Đấy, như thế mới là xong nè. Và tiếp đến bên đây cũng như vậy. Chúng ta sẽ trượt cái phần chân ra. Và chúng ta xếp lại. Miếng này gấp vào. Và cái khe và cái chốt ở đây sẽ giúp cho nó che lại cái phần rỗng của bàn chân đi. Rất là tuyệt vời. Và bàn chân mở lên, khớp gối mở lên. Và đây, cái phần giáp hông của nó nè các bạn. Chúng ta sẽ trượt lên nhé. Trượt lên. Và chúng ta sẽ xoay cái vị trí giáp hông lại. Rồi, như thế là xong. Và cuối cùng là cái phần tay của nó. Tay của nó thì chúng ta sẽ mở cái phần nắp này ra nè các bạn. Mở cái nắp ra. Và chúng ta sẽ xoay ra như thế này. Nó khá là cứng. Ok. Và tiếp đến, việc còn lại là chúng ta chỉ xoay chiều cái phần cẳng tay thôi. Xoay lại và xoay cái bàn tay nó lại là xong. Và cái phần giáp vai của nó ta sẽ nâng lên như thế này. Và xoay qua đây, phần súng của nó. Bên đây cũng vậy thôi. Chúng ta sẽ nâng lên, xoay phần súng ra. Và cái phần cẳng tay chúng ta sẽ mở cái nắp và mở cái phần bàn tay của nó ra. Khá là cứng. Xếp lại. Và chúng ta xoay lại. Xoay bàn tay lại. Rồi, mẫu sản phẩm của chúng ta đã xong rồi. Và các bạn biết không, cái con này nè, cái phần đầu của nó có cái phần sọc đỏ và màu đen chủ đạo như thế này là khi nó ở dạng là đấu sĩ. Ở trong phim đó các bạn, thì nó có một giai đoạn nó là đấu sĩ, nó sẽ có cái đầu là như thế này. Nhưng khi nó trở thành một cái phe, một cái dạng như là dạng tướng rồi, dẫn đầu này nọ đó, thì nó sẽ là cái đầu như thế này. Đây là lý do nó đã tặng kèm chúng ta thêm một cái phần đầu. Và nó cũng có chi tiết khác biệt nhé. Ngoài sự khác biệt về màu sắc, còn có khác biệt về cái chi tiết này nọ trên cái đầu nữa. Tuy nhiên, cái phần đầu của nó khi mà chúng ta giật ra đó thì nó rất là cứng lắm, nguy hiểm lắm. Cho nên tôi không dám giật ra. Và nếu như mà muốn thay đổi cái phần đầu đó thì chúng ta cần phải dặn con ốc ra, dặn nới lỏng nó ra để cái lỗ nó to hơn, thì chúng ta sẽ thao tác tháo dễ hơn. Và sau khi gắn vào rồi thì chúng ta lại phải siết ốc lại, thì cái thao tác nó hơi bị tốn kém thời gian. Cho nên thôi, tôi sẽ không gắn cái đầu này vào làm gì các bạn nhé. Chúng ta biết được như thế là ok rồi.
Và cái phần tay của nó đó, đây là cái phần tay để cầm vũ khí thôi, và để Chan thôi thì nó sẽ có cái khớp để xoay như thế này, xoay bẻ như thế này. Còn nếu như không cho nó cầm vũ khí thì chúng ta cứ việc tháo nó ra đi, dễ lắm. Và chúng ta sẽ gắn cái phần nắm tay này vào. Thì cái phần nắm tay này nó sẽ không có cái lỗ, nó sẽ đẹp hơn khi chúng ta không cho nó cầm vũ khí. Nhưng mà để Chan á thì chúng ta sẽ không dùng được cái nắm tay này, vì nó không có cái khớp để xoay bẻ, nó chỉ có thể xoay qua xoay lại thôi. Còn cái phần tay này là để cầm vũ khí, và bây giờ tôi sẽ cho nó cầm vũ khí các bạn nhé. Chẳng hạn như là cái kiếm của nó đi, đây, cái kiếm của nó gắn vào, cầm vũ khí rất là chắc chắn. Và cái phần súng mà chúng ta tháo rời khi nãy đó các bạn, chúng ta có thể cho nó cầm trên tay, hoặc chúng ta có thể gắn ở đây như thế này, cũng không sao cả. Và tuy nó nhỏ xíu nhưng mà nó vẫn có khớp cử động action nhé. Tôi sẽ thể hiện cái biên độ cử động của nó cho các bạn xem. Tuy nhiên tôi sẽ không bâu một vài tư thế action để thể hiện cho các bạn xem, tại vì đây là một mẫu sản phẩm bạn tôi cho mượn, mà hàng cho mượn thì tôi ngại làm mòn, làm hao tổn nó lắm. Tôi sợ bâu nhiều thì sẽ bị lỏng lẻo này nọ, thì mất công bạn của tôi buồn thôi. Ok, bây giờ sẽ là cái biên độ cử động của nó. Khớp cổ của nó thì xoay trái phải này nọ, ngước lên cúi xuống rất là thoải mái. Tay của nó thì xoay tròn rất là thoải mái nè, các bạn thấy không? Và đưa lên cũng rất là thoải mái. Và co lên được như đây. Và xoay cẳng tay được một chút. Bàn tay của nó thì xoay tròn thôi. Và có cái khớp để bẻ ra bẻ vào một chút. Đây là cái khớp để phục vụ cho cái khả năng chuyển thể của nó mà thôi. Và tiếp đến là khớp người của nó nhé. Xoay trái phải, xoay tròn thoải mái. Nhưng do cơ chế ráp của nó thì nó sẽ không thể nào nó gặp cuối người được rồi. Và tiếp đến là cái phần khớp háng của nó. Trước tiên ta sẽ mở cái phần giáp hông này lên trước đi nhé. Phần giáp hông thì giáp hông trước nè, nó là hai cái phần được nối với nhau, cho nên một bên nâng lên là bên còn lại sẽ nâng lên. Và tẹt ra thì cũng rất là ok. Và đá lên được như đây, cũng ok rồi. Và khớp gối của nó co rất là tốt, các bạn thấy không? Và tiếp đến là cái phần bàn chân của nó. Bàn chân của nó xoay trái phải được một chút, và nó không có cúi xuống duỗi lên được các bạn nhé, nó chỉ là được một phần như vậy thôi. Cái biên độ cử động đối với một mẫu sản phẩm như thế này, nhỏ xíu như thế này mà còn ráp được, thì biên độ cử động của nó tôi không còn chê trách gì cả. Màu sắc thì không đẹp xuất sắc, nhưng dừng lại ở chữ đẹp, cũng không nói quá. Còn về cái khả năng Chan của nó đó thì các bạn thấy nhỏ xíu như thế mà Chan cũng khá là ghê. Và cái dạng xe tăng cũng đẹp phải không các bạn? Và khi chuyển thể thành dạng Megatron thì cũng rất là đẹp, không chê vào đâu được. Và như tôi đã nói thì những cái bạc này là những cái bạc giúp cho chúng ta chuyển cái con này thành cái dạng G1. Và bây giờ tôi sẽ tháo ráp nó thành cái dạng G1, các bạn hãy xem nhé. Và tất nhiên để gắn những cái phần này vào đây thì chúng ta cần phải tháo những cái chi tiết ở trên đây ra. Trước tiên hết là ta sẽ tháo cái phần giáp vai nè các bạn. Tháo nó ra luôn. Nó được thiết kế theo cái kiểu khe trượt đó các bạn, cho nên chúng ta sẽ tháo nó ra dễ dàng. Đây, tháo ra. Và bên đây cũng vậy, chúng ta sẽ tháo nó ra, trượt nó ra. Và tiếp đến là cái phần giáp hông nè, tháo ra. Và bên đây tháo ra. Và tiếp đến là cái phần chân của nó, ta cũng sẽ tháo ra các bạn nhé. Khi tháo thì chúng ta sẽ bung cái phần này ra nè. Và rồi chúng ta sẽ kéo cái phần chân ra. Đây. Và các bạn biết không, cái phần này nó giữ cái vị trí như là khóa vậy đó. Nếu như chúng ta không mở ra thì chúng ta giật nó không ra được đâu. Chúng ta phải mở cái này ra trước. Và sau đó chúng ta sẽ bung nó ra như thế này. Và tiếp đến là cái phần này. Như ở dạng Megatron mà Chan thành súng ở trong G1 thì nó sẽ không có chi tiết này, cho nên chúng ta dễ hiểu là phải tháo nó ra. Và chúng ta sẽ chừa cái phần này ra nè các bạn. Và chúng ta nắm giật nó ra. Đấy, nó được thiết kế để tháo ra cho nên các bạn cứ yên tâm. Và còn cái phần đầu của nó, đầu của Megatron G1 thì chắc chắn không phải là cái đầu này rồi. Do đó chúng ta sẽ phải mở nó ra. Thay vì chúng ta giật nó ra như thế này thì nó rất là nguy hiểm cho cái khớp bi của chúng ta ở bên trong. Cho nên chúng ta cần phải có cái thao tác là như thế này.
xoay cho hai cái phần nè nó nới rộng ra thì chúng ta sẽ tháo nó dễ hơn. Đây, như thế này. Và tiếp đến là chúng ta sẽ lấy cái phần đầu. Đây, cái phần đầu của Megatron G1 nè, nó giống như là một cái xô úp lên cái đầu nó vậy đó các bạn. Thì chúng ta cũng sẽ là thao tác vặn nó ra như thế này cho nó lỏng bớt nhé. Đấy, cho nó rộng ra và chúng ta sẽ gắn vào dễ hơn và dặn lại. Vì chúng ta dùng lực nó cứng quá mà chúng ta dùng lực để mà đè nó vào thì nó rất là nguy hiểm các bạn. Cho nên thôi đừng có mạo hiểm như thế. Rồi thì ok, phần lưng của nó bị hỏng như thế này nè thì chúng ta sẽ dùng cái bạc này chúng ta gắn vào. Cũng sẽ có những cái chốt tương ứng với những cái lỗ ở trên người của nó. Bắt đầu rồi. Và tiếp đến là chúng ta sẽ lấy cái phần giáp hông, giáp cầu vai của nó nè các bạn. Chúng ta sẽ gắn vào. Tương tự bên đây cũng vậy, chúng ta sẽ gắn vào thôi. Rồi thì tiếp đến là cái phần giáp chân của nó. Đây, nó là cái chi tiết thể hiện là cái tay cầm đó. Vì cái phần chân của con Megatron ráp thành cái tay cầm của cây súng mà, cho nên nó thể hiện như thế này. Và rồi thì chúng ta gắn vào thôi. Ok, bên đây cũng vậy, chúng ta sẽ gắn vào. Và bây giờ ta sẽ gắn cái phần giáp hông của nó nhé. Đây, giáp hông của Megatron G1 gắn vào. Và bên đây gắn vào. Ok. Và chúng ta sẽ gắn vào cái phần ống nhòm của cây súng nữa là đúng bài luôn đó các bạn. Còn không thì cái phần bàn tay của nó ở trong G1 đó nó có thể biến thành cái phần vũ khí là cái phần chùy như thế này. Đầy đủ. Và bây giờ chúng ta đã mua một nhưng mà được hai, vừa được dạng Megatron ở trong IDW và một dạng Megatron ở trong G1. Và các bạn thích dạng nào thì để dạng đó. Tuy nhiên thì ở cái dạng Megatron IDW nó mới có thể chuyển hóa thành cái dạng xe tăng. Còn khi chúng ta đã chuyển nó thành cái dạng Megatron G1 rồi thì chắc chắn rằng nó không thể nào ráp được thành cây súng. Điều đó là hiển nhiên rồi các bạn. Vì khớp của nó không thể nào đa di năng để có thể vừa change được thành xe tăng, vừa change thành được dạng súng. Cho nên chúng ta phải thông cảm thôi. Và khi mà chúng ta để cái mẫu Megatron dạng súng này thì nó cũng có thể change thành xe tăng được, là như dạng này nè các bạn. Nhưng tôi thấy nó khá là kỳ cục, vì ở đằng trước nó là bánh xích nhưng ở đằng sau nó là hình cái đồ cầm của cây súng thì nó rất là nửa vời. Cho nên tôi sẽ không thể hiện cái chi tiết này ra để cho các bạn xem làm gì nhé. Thì tôi chỉ nói sơ qua như thế thôi. Và bây giờ là nhận xét của tôi về mẫu sản phẩm này. Mẫu sản phẩm này về cái phần màu sắc của nó thì không đẹp xuất sắc, nhưng màu sắc của nó dừng lại ở chữ đẹp. Ok. Và tiếp đến là form dáng của nó. Form dáng của nó thì tôi rất là kết nhá. Dạng robot như thế này cũng rất là đẹp. Và dạng xe tăng cũng ok lắm. Không ngầu được như phiên bản movie, nhưng với tôi thì như thế cũng là đẹp. Còn về khả năng change của nó thì tôi thấy nó cũng khá hay đó. Mặc dù rằng cái cách thao tác này nọ của nó cũng khá là đơn giản. Về cái phần khớp cử động của nó, action thì cũng ok đối với một sản phẩm này. Tuy nhiên nó dùng đa phần là khớp bi tròn đó các bạn, và khớp xoay. Nhưng mà do nó nhỏ quá cho nên nó không thể nào tích hợp thêm khớp bánh răng được. Thì nó dùng đa phần là cái khớp như thế. Thì nếu như chúng ta xoay bẻ nhiều quá thì nó sẽ dễ bị lỏng hơn là cái khớp bánh răng. Giá 1.150.000 cho một sản phẩm như thế này, thoạt nhìn thì thấy mắc, nhưng khi chúng ta cầm ở trên tay thì thấy cũng xứng đáng lắm. Các bạn có ý kiến gì về một sản phẩm này thì hãy comment chia sẻ ở bên dưới nhé. Clip đến đây là kết thúc. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong các clip sau nhé.